Xin chào các bạn, mình mới vừa vô một ít đồ của bạn Trần Ngọc Bạch Phương ở trên Facebook. Đây mình sẽ khoe cho các bạn xem. Đây là một cái vòng tay của EXO, chữ ký của các thành viên và có ghi chữ EXO, rất là đẹp luôn, chỉ có 10k. Bây giờ là cuối video, mình sẽ không nói gì nữa và các bạn chỉ việc xem thôi. Đó, có cả tờ thông tin nào. Đó, thấy chưa? Bạn nào mua thì cứ inbox với bạn Trần Ngọc Mai Phương trên Facebook còn nữa nha, số lượng rất lớn. Ôi thầy quên cái này, cái này hơi bị lỗi tí, người ta thấy bên kia nhắc lại. Đây là một cái poster cỡ mấy nha, không biết của GAG. Đây là logo của Big Bang. Poster, poster của Big Bang là có Seven cũng nhiều, Junho, Julian và có Seven. Có một cái photo book của Big Bang. 1 tháng 2 tháng 3 tháng 4 tháng 5 tháng 6. Bên này là tháng 7, cái này ngộ ghê ha. Tháng 8 tháng 9 tháng 10 tháng 11. Ui, tháng 11 có ngày của sinh nhật của Top. Tháng 12 có ngày sinh nhật của Suri. Poster của Pin và Thái Giang. Mặc dù này là hết chữ T nên mình mất. Đây là cuốn photobook của lại Infinite. Hay đang tên gì mà. Đây là của Infinite. Ôi, eo đẹp quá. Hun Hun, Sun Yeon, hồi này là còn đủ cả tất cả các thành viên. Sun Trong, Dong Woo, Sun Rui, Thời gian và cuối cùng là một ký 8 Win càng nhớ. Một tấm poster của Tê Giang, Jun Ho của Jun Top. Tiếp theo là một tấm photobook của GD and Top. Mình gửi cho bạn xem. Nó cực đẹp luôn, nhìn là rẻ nhưng thật chất nó đẹp lắm. Đó, thấy chưa? Cái này có chữ ký luôn nè. Wow. Nhìn như là hũ á. Máu hũ của mình lại nổi lên rồi. Đó, thấy chưa? Ui, tấm này dễ thương quá à. Tiếp theo là một tấm poster của em ấy không biết của là Sunju. Đó còn nhiều lắm, mình chưa biết là unboxing hết hay không. Đó, thấy chưa? Mình quay hơi to lên các bạn xem. Đủ rồi. Rồi, ở đây còn tiếp một mặt nữa nè. Wow. Đó, thấy chưa? Rồi, poster của lại có Seven. Sau này là có mặt của Boyfriend. Cái này là poster của Crystal và Jessica, nó hơi bị lách một tí nên là hàng Âu trong 50%. Là poster của lại là Red Red. Poster của các Seven với lại hai thành viên của BAB. Đây là một cái poster của Big Bang, nói thật thì mình rất là thích Big Bang. Là các Seven. Đó. Đây là một cái poster của lại Infinite và GD. Poster của lại Lý Trung Sứ. Đây là poster của TNA. Nói thật thì mấy tấm poster này bây giờ khó kiếm lắm đó nha. Với lại Suju. Và đây là một box thiên thần nhỏ. Đây có cả poster của FDS Big Bang và Rose. Hôm nay thì như mình nhớ là có một cái photobook của Suju. Mình sẽ đọc cho các bạn xem. Tháng 1, tháng 2, tháng 3 là có Info, tháng 4 là của Siwon, tháng 5 là Dong Hye, tháng 6 là Hye Chu, quay là đây là tháng 7 tất cả thành viên. Đây là Kim In, chính là Shin Dong ơi, tháng 10 là Kẹo Nhớ, tháng 11 là Lee
của tháng 12 là Xuân. Đây, trong này còn đây trong này còn tấm ở máy không biết của tên mình là 21. Lại là một tấm thiên hình. Đây là của ai thì mình cũng biết. Đó là một poster đẹp của 21. Ôi nhìn rất là đẹp luôn. Wow, mình nghĩ nè. Trong này có photobook của ai đó. À đây, của SNSD. Đây nè. Sohu, Leon, Suya, Yuri, Sunny với lại Sunny. Ui, còn một photobook của Sunny quá nè. Chị em thì cũng chắc như này thôi. Bây giờ một tấm poster của chị luôn. Show Facebook này. Suy nghĩ anh đã cũ quá rồi thì chị bắt lại cho mình và giam 40 kèm là tặng kèm là tấm poster của mình mở ra cho các bạn xem. Đây là poster đó. To lắm. Dính đó, không biết là sao mà quay cho hết. Ui hết nè. Mấy giờ mà lại sắp mặt. Đây là một tấm cũng rất là lớn đó. Thấy chưa? Bạn mua thì inbox lại mình bán với giá 30k một tấm. Chi đi. Của lại Chi Hun và các sinh vật. Đây là tất cả những poster là của Sandy, của Jessica, Yuri, và trong này còn có cả Suyeon, Yeon và Taeyeon. Đây là có của Sunny, Nam, và đây là tấm poster của Sunny, tấm poster của SNSD, có cả Yoojun của nó. Và cái này thì nó bị chỉ còn là 4 thành viên là Spirit. Và trong này thì tấm poster của Sanity đẹp quá. Đây là sách mới tặng với order, đây là hàng new nha. Mình sẽ bán là 10.000 một sách. Ngàn quá. Có nhớ nha mình. Đây, sau đây mình sẽ unboxing những tấm ảnh. Nãy giờ mình không có poster rồi, bây giờ hình ảnh nha. Đó, của Seventeen. Hai cái bọc. Đây, hai cái này mình mua với giá 15k một cái đó. Nhưng mà công nhận là nó đẹp. Đây là cái chữ Kim Samuel. Đây, mình sẽ cho các bạn xem hết luôn. Như này ngốn quá, 150 của mình đó. Nhưng mình rất là thích. Đây là một tấm photobook version mini của chị. Mở ra là có hình như tấm này cũng eo đến đầu rồi sao. Đúng rồi, nó cũng sắp xếp ra từ từ như này. Hương Giang mình bán không? Giờ nè Đông Vô ơi. Xuân Trong một tấm này. Ở đây còn đứng vào mùa hè Sister. Đó, thấy chưa? Quá là đẹp. Để mua cái inbox cho bạn Trần Ngọc Mai Phương trên Facebook nha. Còn đó Đấy, cũng có nhận là nhiều đồ khác nữa. Không đẹp thì đó, cái này là em giống như photobook optical ấy. Đây còn tiền nữa vậy. Đó. Đây, rất nhiều luôn. Đây, mấy cái tấm này nó bị có lỗ thì bạn chỉ bắt lại cho mình với giá 200 đồng một tấm luôn. Đó, đẹp cực luôn. Mặc dù nó hơi có lỗ nhưng nó vẫn là đẹp. Số đẹp không? Bây giờ mình bớt. Nha, chị đi. Nha. Duy Trưng nè. Có cả rình với lại là hỏi trang. Đấy không? Đây bây giờ là cỡ lớn. Đó là Aaron, Seventeen, IU, anh Vu, ai đây mình cũng biết.
Min hơn, Min Gương của Seventeen, Min hơn nữa nè. Ui chị Hương. Để Jin Young, với cả của các Seven nữa nè. Với tấm này của Trong Han In hơi bị lỗi. Marcus, các Samuel, chị Hương. Nè Min hơn tấm này hơi bị to, nó tấm nhỏ. Đây có thể của Min Gương. Hơn nữa nè. Chủ yếu là của One sách này chủ yếu cũng là One thôi. Hình như chủ yếu là Min hơn là One thì đúng hơn. Có cả